Em Linh xin chào cô chú anh chị. Chúc tất cả mọi người có một mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc. Hủ tiếu xào bò nha anh chị. Hủ tiếu xào bò đã là món ăn người Hoa ai cũng biết, ai cũng ăn qua rồi anh chị. Cái điều đặc biệt ở đây là làm sao cho thịt bò mềm thấm gia vị, sốt phải ngon, đủ để thuyết phục khẩu vị. Cùng em Linh vào bếp trải nghiệm ngay món ăn này nhé. Nguyên liệu của món hủ tiếu xào sẽ có 200g thịt bò. Thịt bò thì mình sẽ mua thịt bò hơi mềm một tí xíu nha mọi người. Đây. 10g đầu hành và 5g gừng. Ướp thịt bò mình sẽ có một tí xíu đầu hành và gừng như thế này thì nó sẽ không bị hôi mùi bò quá nhiều nhờ hai cái món này. 140g giá và 120g cải ngọt. Anh chị em mình cân đối lựa chọn rau ăn cùng. Mọi người có thể xào bằng cải thìa, hẹ, cải ngọt đều được. Nhưng mà hôm nay để cho khác đi thì em nên sẽ xào bằng cải ngọt. Còn đây là hủ tiếu mềm 400g. Cái bản sợi của nó sẽ to hơn là bản sợi của phở, dày hơn cái bản của phở, bề rộng khoảng tầm 1cm. Mọi người tìm mua không ra sợi hủ tiếu mềm thì mọi người có thay thế bằng mì Quảng trắng. Hủ tiếu mềm này mọi người mua nhiều có thể để bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh, và khi nào cần thì mình có thể trụng lại hoặc là hấp thì mình sẽ xào y như là bình thường vậy. Bây giờ thì em Linh sẽ đem bò đi sắc. Hành và gừng này thì mình sẽ giã nhuyễn nha. Hành gừng mình đã giã nhuyễn như thế này rồi, tí nữa mình sẽ ướp với bò. Thịt bò mà có gừng hành giã nhuyễn như thế này thì bò của mình nó sẽ thơm và ngon, rất đặc biệt nha mọi người. Và sau khi mình rửa sạch mình sẽ thái miếng. Ở đây chắc cũng nhiều anh chị biết thái thịt bò rồi, nhưng mà ở đây em Linh cũng nhắc lại một tí xíu là bò nó sẽ có cái thớ dọc như thế này thì mình sẽ cắt ngang cái xớ thịt ra để cho bò mình nó mềm hơn, chứ mình không có cắt dọc. Cắt dọc là chỉ để làm bò khô thôi nha mọi người. Đây nó có cái xớ dọc như thế này nè mọi người, mình cứ cắt ngang cái xớ này ra là được, cắt như vậy là được nha. Bò mình sẽ cho vào tô trước. Để giảm bớt cái mùi bò thì em Linh sẽ cho ngâm nước lọc. Mình sẽ đổ nước vào đây ngâm. Sau đó thì mình sẽ trộn lên. Rồi mà mình ngâm bò 15 phút. Đây là cách làm để cho thịt bò của mình bớt mùi hôi bò. Mình sẽ để ngâm nước 15 phút. Rau cải thì mình sẽ cắt khúc và rửa sạch thôi. Giá thì mình cũng sẽ bỏ hết cái lớp vỏ đậu đi nha mọi người. Đây em Linh đã làm xong cái phần cải với phần giá luôn rồi. Bò sau khi mình ngâm nước được 15 phút thì bò của mình nó đã bắt đầu nở ra rồi nè mọi người. Nở đầy luôn rồi ha. Bây giờ thì mình sẽ đem đi đổ bỏ nước này đi và để ráo. Bò sau khi đổ nước ráo rồi cho vào tô để ướp. Ướp vào bò 1 muỗng cà phê bột năng. Với lượng thịt bò và lượng hủ tiếu mềm này thì mình sẽ xào cho 2 người ăn. 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm. Ở đây nước tương thì em Linh sẽ dùng của hãng Hải Thiên này, 1 muỗng cà phê nước tương. Để cho món bò của mình thơm ngon hơn thì em Linh sẽ cho vào đây một ít rượu. Rượu thì em Linh sẽ dùng rượu Thiệu Hân này. Nếu như mọi người không có rượu Thiệu Hân thì mọi người có thể dùng rượu nếp bình thường vẫn được nha. 1 muỗng canh rượu Thiệu Hân. Và cuối cùng là dầu hào, 2 muỗng cà phê dầu hào. Và mình sẽ trộn đều lên. Mình sẽ cho luôn phần hành và gừng vào luôn. Và một ít tiêu. Trộn đều. Để thịt bò của mình lên màu đẹp hơn thì em sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê xì dầu đặc biệt. Tiếp tục cho vào đây 1 muỗng cà phê dầu ăn. Mình trộn đều. Mình ướp 15 phút. Không thể thiếu trong món hủ tiếu xào bò là sốt xào. Giờ thì em Linh sẽ pha sốt. 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh nước tương, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Nếu như mọi người không ăn bột ngọt có thể bỏ qua nha. Mình trộn đều lên. Với lượng sốt này là vừa đủ cho 2 phần ăn luôn. Còn nếu mọi người muốn pha nhiều hơn để dành thì mọi người cứ nhân cái số lần lên thôi. Mình sẽ bắt một cái nồi, cho vào đây nhiều dầu ăn một tí xíu nha mọi người. Chờ dầu nóng, mình sẽ trao cái phần thịt bò này qua dầu. Trao dầu hay còn gọi là kéo dầu đó mọi người. Thì mình sẽ cho thịt bò vào, chiên sơ qua dầu. Với cách làm này thì bò của mình nó sẽ chín ở bên ngoài nhưng mà khóa nước ở bên trong sẽ làm cho bò mọng nước và mềm hơn. Rồi mình đã sơ qua rồi thì tắt bếp và đổ ra ngoài luôn. Đổ và lượt bò lại để cho bò ráo dầu luôn. Với cách này thì mình không cần phải xào bò lại. Bò làm như thế này thì bò của mình nó sẽ rất là mềm luôn. Mình đã bò ráo hết dầu. Bây giờ thì mình sẽ áp chảo hủ tiếu mềm. Mình bật bếp, chờ cho bếp nóng. Khi chảo nóng thì mình sẽ cho dầu vào đây để tráng chảo. Rồi mình sẽ tráng đều chảo. Sau đó dầu thừa thì mình sẽ bỏ ra. Chảo bắt đầu nóng, mình sẽ cho hủ tiếu mềm vào áp chảo.
Mình mở lửa to để xào ha. Và cho vào đây một tí xíu hắt xì dầu. Mình sẽ đảo đều. Sẽ lên một cái mùi rất là thơm. Mình đừng đảo quá nhiều nha, mình mà đảo quá nhiều thì cái phần này của mình nó sẽ bị nát hết. Nếu như mình không đảo được chảo thì mình có thể thêm một tí xíu dầu để cho nó không bị dính. Xào thơm 2 phút, hủ tiếu của mình đã bắt đầu lên mùi áp chảo rồi. Mình sẽ mở lửa nhỏ và cho rau cải và giá vào. Cái này đáng lẽ phải xóc chảo nhưng mà chảo nặng quá nên không xóc được thì mình sẽ làm như thế này ha. Sau đó mở lửa lớn, sau đó mình sẽ cho sốt vào. Mình xào khoảng 30 giây. Được 30 giây, mình cho bò đã trao qua. Xào sơ và tắt bếp. Sau khi xào, sợi hủ tiếu thấm gia vị nhưng không bị nát. Mình cho hủ tiếu ra dĩa luôn. Hủ tiếu xào, món ăn của mọi gia đình. Cảm ơn anh chị rất nhiều đã luôn yêu quý ủng hộ kênh của em Linh, cho em Linh có cơ hội chia sẻ nhiều món ăn ngon cùng với mọi người. Trên kênh em Linh còn nhiều món mì và món xào mà mọi người có thể tham khảo bằng cách tìm kiếm mì hoặc món xào cộng Xuân Linh Vlog là có thể dễ dàng tìm được nha. Một lần nữa cảm ơn cô chú anh chị. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.